Nàng dâu hiếu thảo. Cùng với sách Ester, sách Ruth là một trong hai cuốn sách mang tên hai người phụ nữ trong Thánh Kinh. Đây là cuốn sách ngắn nhất trong Cựu Ước, chỉ bao gồm 4 chương nhưng chứa đựng nhiều nguyên tắc tác động đến cuộc sống của chúng ta ngày nay. Sách Ruth được viết với thể loại văn chương trữ tình, thuật lại cho chúng ta một câu chuyện tình với ba nhân vật chính: bà Naomi, mẹ chồng lo lắng cho hạnh phúc của con dâu góa bụa; cô Ruth, nàng dâu hiếu thảo; và ông Boaz, một chủ đồn điền tốt bụng. Qua đó, nhân vật chính là cô Ruth, một phụ nữ gốc dân ngoại, có một đức tin vững mạnh, đã hoàn toàn tín thác cho Thiên Chúa và đã chọn dân của Thiên Chúa làm dân của mình. Khi nạn đói khủng khiếp xảy ra tại vùng Bethlehem, gia đình bà Naomi cùng chồng và hai người con trai chuyển tới Moab để sinh sống. Cả hai người con trai đều lấy người Moab ngoại giáo làm vợ. Bi kịch xảy đến khi Naomi mất chồng, mất hai người con trai cùng toàn bộ gia sản. Bà quyết định quay trở về nơi sinh quán là Bethlehem. Cô con dâu thứ là Ruth quyết tâm theo mẹ chồng về quê hương của bà. Bà Naomi xót xa cho con dâu còn trẻ mà góa bụa nên khuyên cô trở về gia đình để đi bước nữa. Nhưng Ruth nói: "Xin mẹ đừng ép con bỏ mẹ mà trở về, vì mẹ đi đâu con đi đó, mẹ ở đâu con ở đó, dân của mẹ là dân của con, Thiên Chúa của mẹ là Thiên Chúa của con, mẹ chết ở đâu con chết ở đó, và nơi đó con sẽ được chôn cất. Xin Đức Chúa phạt con thế này và thêm thế kia nữa, nếu con lìa xa mẹ mà không phải vì cái chết." Hãy nhớ rằng Ruth là một người phụ nữ Moab ngoại giáo và đang chuyển đến miền Juda như một người ngoại quốc. Đây là một vấn đề lớn trong văn hóa của họ cách đây 3.000 năm. Nhưng Ruth đã cam kết với Naomi là mẹ chồng của mình rằng cô sẽ từ bỏ thần của Moab để thờ phượng Thiên Chúa của Israel. Khi ở Juda, Ruth đã phải chịu 100.000 cay đắng vì sự tẩy chay người ngoại giáo. Nhưng sau những thử thách mà Ruth gánh chịu, Thiên Chúa đã vạch ra một kế hoạch tuyệt vời để một người đàn ông tên là Boaz lấy cô làm vợ, cho cô một đứa con và chu cấp đầy đủ cho Ruth và bà Naomi. Điều đáng chú ý của kế hoạch này là Boaz đã đủ tiêu chuẩn để trở thành một người kế thừa dòng họ và duy trì nòi giống của người đã khuất. Điều đó cho thấy trong sự đau khổ khủng khiếp của bà Ruth và Naomi, Thiên Chúa vẫn có một kế hoạch hoàn hảo để chăm sóc họ. Câu chuyện kết thúc với gia phả của David. Đây là dòng dõi của Pérez. Ông Boaz sinh ra ông Obed bởi bà Ruth. Ông Obed sinh ra ông Jesse và Jesse sinh vua David. Như vậy, Ruth chính là bà cốn nội của vua David và trở thành một trong 4 tổ mẫu đặc biệt quan trọng của Đức Giêsu. Đọc sách Ruth, chúng ta nhận ra đề tài chính là lòng trung tín hay tình thương của Thiên Chúa đối với gia đình bà Naomi. Thiên Chúa hiện diện một cách kín đáo qua lời người kể chuyện. Người thường được nhắc đến qua những lời cầu phúc hay những lời than trách của nhân vật trong truyện. Tất cả những lời cầu phúc ấy đều nhân danh Thiên Chúa mà thốt lên. Nhưng qua các hành động của các nhân vật chính là những lời cầu phúc ấy được ứng nghiệm. Thiên Chúa đứng đằng sau tất cả những nhân vật như là một nguyên cớ, người hành động qua trung gian, những ai sống cuộc đời trung tín. Sách Ruth cho thấy Thiên Chúa là nguyên nhân mọi biến cố, chính người chấm dứt nạn đói ở Israel và cho dân đầy đủ lương thực. Người bị trách cứ vì nỗi đắng cay của bà Naomi. Người đưa dẫn cô Ruth đến cánh đồng lúa đang gặt của ông Boaz. Người đã cho Ruth làm mẹ và cho bà Naomi giàu có trở lại. Bàn tay của Thiên Chúa đưa dẫn mọi biến cố trong cuộc đời của bà Naomi, Ruth và ông Boaz. Ruth là đại diện cho dân ngoại, những người được mời gọi gia nhập dân Thiên Chúa. Thiên Chúa không phải chỉ là Thiên Chúa của Israel, nhưng là Thiên Chúa của mọi dân trên mặt đất này. Sách Ruth đã lật đổ bức tường ngăn cách của dân Israel với các dân khác và mở ra một chiều kích phổ quát về ơn cứu độ. Chính vì vậy, sau này Thánh Matthew đặt vai trò quan trọng của bà Ruth trong bản gia phả của Đức Giêsu Kitô. Kinh Thánh và cuộc sống. Khi chúng ta đọc câu chuyện tuyệt vời về Ruth, một cô con dâu hiếu thảo dám từ bỏ mọi sự để theo mẹ chồng trở về quê cũ, ngay cả khi chồng cô đã chết và bà mẹ chồng trắng tay không còn gì cả, chúng ta học được rất nhiều bài học mới mẻ cho cuộc sống nhân bản và đức tin. Thứ nhất, Thiên Chúa quan tâm đến tất cả mọi người, bất kể chủng tộc, quốc tịch hay địa vị. Ruth không phải là người Do Thái, cô là một người Moab ngoại giáo. Mặc dù nhiều người kỳ thị cô, nhưng Thiên Chúa đã không phân biệt đối xử vì Ngài yêu thương tất cả mọi người như nhau. Thứ hai, đàn ông và phụ nữ đều quan trọng như nhau đối với Thiên Chúa. Tất cả chúng ta đều là một trong mắt của Ngài. Trong khi hầu hết các tôn giáo sai lầm đã được xây dựng trong nhiều thế kỷ thường đề cao đàn ông,
và hạ thấp phẩm giá của phụ nữ, thì Kitô giáo là tôn giáo luôn luôn tôn vinh đàn ông và phụ nữ ở cùng một cấp độ, không có sự khác biệt trong mắt của Thiên Chúa. Thứ ba, với Thiên Chúa không có ai là người không đáng kể. Nhìn bề ngoài, ít người thấy Ruth là một người đáng kể. Cô đến từ Moab, một dân tộc được sinh ra từ sự loạn luân giữa ông Lót và một trong những cô con gái của mình. Sách Sáng Thế chương 19. Ruth lại là một góa bụa nghèo. Cô đang sống ở trong vùng đất xa lạ với những con người xa lạ và khác biệt về phong tục tập quán. Nhưng Thiên Chúa thấy cô quan trọng và kế hoạch của Ngài cho cuộc đời cô lên đến đỉnh điểm khi Ruth trở thành mắt xích quan trọng trong gia phả của Đức Giêsu trong tư cách là bà cố nội của vua David. Kế hoạch của Thiên Chúa thường liên quan đến việc sử dụng những con người bị coi là kém cỏi hoặc không quan trọng hoặc không ấn tượng từ quan điểm của đàn ông. Thánh Phaolô quả quyết, sức mạnh của Thiên Chúa được biểu lộ trọn vẹn trong sự yếu đuối của con người. Thứ tư, Thiên Chúa dùng những thứ nhỏ bé để thực hiện những kế hoạch lớn lao. Thiên Chúa dự định cho Ruth là một phần trong câu chuyện về dòng dõi của Chúa Giêsu. Vì vậy, trong tất cả những điều đã xảy ra đối với cô, chúng ta đều nhìn thấy bàn tay quan phòng của Thiên Chúa dẫn dắt. Từ nạn đói ở Bethlehem, di cư tới Moab, trở về Bethlehem và nhiều sự kiện khác. Để chỉ đảm bảo rằng Ruth là một trong phần kế hoạch của Ngài, và Thiên Chúa cũng đang làm những điều tương tự trong cuộc sống của chúng ta qua các biến cố xảy đến mỗi ngày. Câu chuyện tuần này chúng ta đến với câu chuyện Thoại Khanh Châu Tuấn. Đây là một câu chuyện cổ Nam Bộ nổi tiếng. Tác phẩm này đã được chuyển thể thành nhiều hình thức sân khấu biểu diễn như hát bội, hát tuồng, cải lương, ca kịch. Chuyện về nàng Thoại Khanh đã lay động hàng triệu trái tim nhiều thế hệ về lòng hiếu thảo và trung trinh của người phụ nữ Việt Nam. Thoại Khanh, một người phụ nữ xinh đẹp, có tài văn chương, tiết nghĩa, là người vợ hiền dâu thảo. Năm nọ, chồng nàng là Châu Tuấn do khước từ hôn ý với công chúa mà bị đi đày xa xứ 17 năm, phải chịu cảnh hôn nhân ép buộc với công chúa Lữ Quốc. Ngày đêm nơi cung điện nhưng lại chịu cảnh giam cầm, hằng mong nhớ về quê nhà. Thương nhớ chồng, Thoại Khanh và mẹ chồng lên đường đi tìm Châu Tuấn, băng qua rừng sâu nước độc. Trên đường lưu lạc, đói rách, nhưng con dâu vẫn chăm chút nhường cơm xẻ áo cho mẹ chồng. Khi mẹ chồng già nua tuổi tác, sức lực kiệt quệ vì đói khát, Thoại Khanh đã quyết định lóc thịt cho mẹ ăn nơi rừng thẳm. Hay tôi lóc thịt mình cho mẹ ăn đỡ dạ. Câu nói đầy chua xót nhưng thể hiện sự hiếu thảo, không ngần ngại hy sinh cả tính mạng để cứu mẹ chồng. Dù phải cắt đi một phần máu thịt nhưng Thoại Khanh vẫn làm. Khoảnh khắc quan trọng nhất quyết định đến sinh mạng mẹ chồng, nàng dâu cũng không ngần ngại. Thoại Khanh thất thanh trong đau đớn khi tự lóc thịt mình. Đổi lại, mẹ chồng nàng đã tỉnh lại. Có lẽ trong giây phút ngắn ngủi đấu tranh tâm lý, lòng hiếu thảo đã chiến thắng tất cả những nỗi đau và sợ hãi đến tột cùng. Khi hai mẹ con đi qua ngôi miếu ác thần, nàng bị đòi đôi mắt ngọc để đổi lấy mạng sống của mẹ mình. Nàng đã không do dự mà đồng ý hiến dâng. Nàng nói, tôi sẽ dâng hiến đôi mắt của tôi cho ngài thỏa lòng mong dạ. Xin đừng giết mẹ chồng tôi, người đã chịu đau khổ qua tháng năm dài. Ác thần ơi, đôi mắt tôi đây xin dâng cho ngài, đừng sát chi bà lão xa trời gần đất. Có thể nói, trong những khoảnh khắc nguy nan nhất, Thoại Khanh vẫn giữ được trọn lòng hiếu nghĩa với mẹ chồng. Nếu lần trước cắt đi phần da thịt, thì lần này là đánh đổi cả đôi mắt quý giá. Dù có thể nàng sẽ không còn nhìn thấy mặt trời, và dù mẹ chồng có thể đã gần đất xa trời, nhưng Thoại Khanh vẫn một lòng cứu mẹ. Nàng không ngại hiến dâng bất cứ thứ gì thuộc về bản thân để đổi lấy mạng sống cho mẹ chồng. Bởi hơn ai hết, nàng hiểu tấm lòng người mẹ đang khắc khoải ngày đêm những mong đoàn tụ với con trai. Lo cho mẹ chồng phận con dâu nào xá, chỉ mong một ngày mẹ tìm gặp Châu Lang cho mẹ con đoàn tụ. Trong cuộc sống hiện đại hôm nay, rất nhiều người coi nhẹ luân thường đạo lý và coi nhẹ bổn phận chữ hiếu đối với cha mẹ. Cuộc sống vội vã vì cơm áo gạo tiền đang cướp đi các giá trị nền tảng của đạo đức làm người. Những bon chen tranh cạnh đang làm xói mòn nhân cách, gây ra bao cảnh khóc cười dâu bể trong cuộc sống gia đình. Tấm lòng của bà Ruth và Thoại Khanh sẽ mãi mãi là một cổ tích đẹp và thiêng liêng về chữ hiếu giữa đời thường, giản dị, mộc mạc và thuần hậu. Người xưa và cho tới muôn thế hệ mãi cảm kích trước những tấm lòng trung trinh hiếu thảo phi thường ấy. Lời của Thánh Phaolô sau đây phải được khắc ghi và nhắc nhớ mỗi ngày trong cuộc sống của chúng ta. Kẻ làm con, hãy vâng lời cha mẹ theo tinh thần của Chúa, vì đó là điều phải đạo. Hãy tôn kính cha mẹ, đó là điều răn thứ nhất có kèm theo lời hứa, để ngươi được hạnh phúc.
và trường thọ trên mặt đất này.